Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Từ xưa, ông bà ta đã có câu, muốn giàu nuôi cá, muốn khá nuôi heo. Mặc dù rất nhiều người muốn khởi nghiệp từ việc nuôi cá, nhưng lại gặp nhiều hạn chế do không gần ao, hồ, không gần sông biển. Đừng vì những hạn chế này cản trở bước chân của bạn. Hãy theo dõi video sau đây của Dr. Vet để tìm hiểu về mô hình nuôi cá trong bể xi măng theo công nghệ mới. Có thể nói, nuôi cá trong bể xi măng theo công nghệ mới có thể ảnh hưởng đến tốc độ sinh trưởng của cá. Tuy nhiên, người nuôi cá lại chủ động được môi trường sống, quản lý được thức ăn, dịch bệnh cũng như vấn đề vệ sinh môi trường sống cho cá, hạn chế được tác động của các điều kiện ngoại cảnh. Đây là hướng đi đã được áp dụng từ lâu và đem lại hiệu quả nuôi trồng cao, phù hợp cho các hộ chăn nuôi còn hạn chế về diện tích đất, không có ao nuôi. Dưới đây chúng tôi xin được đưa đến bà con những kiến thức để thiết lập mô hình nuôi cá trong bể xi măng theo công nghệ mới hiệu quả. Thứ nhất, những loại cá có thể nuôi trong bể xi măng. Về hộ gia đình không có ao hoặc hồ sẽ rất bất tiện đối với việc nuôi và kinh doanh các loại cá theo nhu cầu của thị trường. Bể xi măng có thể dùng nuôi nhiều loại cá khác nhau, hầu như là mọi loại cá nước ngọt sinh sống trong môi trường tự nhiên, ví dụ như cá lăng, cá chép, cá diêu hồng, cá rô phi đơn tính, cá chê lai, cá trình, cá bông, vân vân. Thứ hai, kỹ thuật nuôi cá trong bể xi măng theo công nghệ mới. Về thiết kế bể nuôi, xu hướng xây bể xi măng nuôi cá thường là hình chữ nhật, kích thước từ 15 đến 20 m², chiều sâu từ 1 đến 1,5 m là đạt tiêu chuẩn. Vì sao lên xây với kích thước trên mà không lên xây quá nhỏ? Bởi đủ không gian cho cá bơi lội, hoạt động và nhiệt độ trong nước luôn được giữ ở mức nhiệt độ ổn định, cá sẽ ít bệnh hơn. Đáy bể lên lót một lớp cát dày vừa phải, tạo môi trường lót cho cá, vừa để tránh cho cá lao xuống sẽ bị va đập và trực tiếp vào nền xi măng. Cần có lưới quây xung quanh bể xi măng tránh khi cá ăn hoặc nhảy sẽ bị phi ra ngoài. Một số loại cá có sức bật rất cao. Phía trên thiết kế mái che, có thể dùng mái che bằng mái xi măng hoặc mái lá để giảm các tác động từ ngoại cảnh như mưa, nắng gắt, gió lạnh. Cần thiết kế độ dốc về phía xả nước đáy bể giúp chỗ thoát nước tạo vòng xoáy, hút các chất bẩn chất thải. Phải có ống tràn trên miệng bể trong trường hợp cấp nước vào bể đầy, cá sẽ bị trôi theo ra ngoài. Về xử lý bể trước khi nuôi cá. Trước khi tiến hành nuôi cá, bà con lưu ý bể cá rất quan trọng bởi lớp váng xi măng trên mặt cá nếu không được xử lý sẽ dẫn đến cá bị ảnh hưởng đường hô hấp. Đối với bể xi măng mới xây, bà con dùng phèn chua để ngâm khoảng 1 tuần, sau đó xả nước và dùng nước sạch để rửa và ngâm thêm vài ngày nữa. Cuối cùng, tháo nước rửa lại trước khi bơm nước mới, bón vôi để ổn định độ pH. Hoặc bà con có thể sử dụng cây chuối để xử lý bể, tiến hành băm chuối, lá chuối bỏ vào bể trong khoảng 4 đến 5 ngày. Cây chuối giúp hút xì mùi xi măng trong bể, hút kiềm của xi măng, sau đó vớt chuối ra, xả nước và ngâm thêm vài ngày nữa. Bà con đã có một bể xi măng mới hoàn toàn và đảm bảo để nuôi cá. Đối với việc tận dụng bể cũ, bà con cũng nên đánh rửa sạch sẽ các lớp rong rêu trong bể và ngâm bể trong nước vài ngày trước khi thả cá vào. Về xử lý nước nuôi cá, đối với nguồn nước sinh hoạt, bà con không cần xử lý mà có thể thả cá nuôi trực tiếp, còn đối với nguồn nước chưa được xử lý, tiến hành sát trùng nguồn nước bằng Abenzacid 800. Thả cá giống, nguồn gốc mua cá phải rõ ràng, cơ sở uy tín, cá không bị nhiễm bệnh, đàn cá khỏe mạnh, đồng đều, không bị chảy xước nhiều. Mật độ thả cá phụ thuộc vào từng loại cá, mật độ thả cá trong bể xi măng thích hợp cho một số loại cá như sau. Ví dụ như cá lóc, tối thiểu 60 con trên mét vuông, cá rô từ 20 đến 30 con trên mét vuông, cá chép từ 3 đến 4 con trên mét vuông. Về dinh dưỡng và chăm sóc cá, thức ăn cho cá, đối với cá nuôi trong bể xi măng, cho cá ăn là khâu quan trọng nhất. Cá cần được ăn uống đầy đủ, không lên quá nhiều vì sẽ làm bẩn nguồn nước, tùy vào loại cá, tuổi và trọng lực của cá mà cho cá ăn sao cho phù hợp. Khi cho cá ăn, bà con phải theo dõi xem thức ăn của cá có tốt không, cá ăn có hết thức ăn hay không. Khi cá không ăn hết, phải dọn dẹp thật vệ sinh, lên làm máng ăn cho cá riêng để khi cá ăn xong có thể xả nước, vớt sạch bẩn để không làm ô nhiễm nguồn nước. Ngoài thức ăn tươi dành cho cá ăn tạp, bà con có thể cho cá ăn thức ăn chế biến sẵn, đầy đủ chất dinh dưỡng, bổ sung các loại vitamin cần thiết để thúc đẩy cho cá lớn nhanh hơn. Định kỳ bổ sung sản phẩm Avita C Max để tăng sức đề kháng, hạn chế stress. Ngoài ra, bà con bổ sung thêm men Abiol giúp làm sạch môi trường nuôi, giảm bùn đen, khí độc, phân hủy phân, thức ăn dư thừa. Theo dõi tình trạng sức khỏe của cá thông qua trạng thái ăn uống, bơi lội, hoạt động hàng ngày của cá. Nếu thấy cá có tình trạng yếu, phải tách con yếu ra chỗ khác nuôi, theo dõi tình trạng bệnh và có hướng xử lý kịp thời. Về thay nước cho cá, trong môi trường nuôi cá, trong bể xi măng không được rộng rãi như ao hồ, bà con nên lưu ý việc quan sát nước và thay nước cho cá thường xuyên để hạn chế bệnh tật cũng như vệ sinh dọn dẹp thức ăn thừa cho cá. Việc thay nước thường xuyên giúp cho cá luôn khỏe mạnh và phát triển nhanh hơn. Về thu hoạch, nếu thực hiện đúng cách nuôi cá trong bể xi măng ở trên thì chỉ sau 3 đến 4 tháng, tùy vào từng loại cá, bà con có thể thu hoạch, xuất bán.
Nuôi cá trong bể xi măng theo công nghệ mới có lợi thế là thu hoạch đơn giản, dễ dàng, không tốn thời gian, đảm bảo thu được hết số cá trong bể. Trên thực tế, mô hình nuôi cá trong bể xi măng đã và đang được nhiều hộ nông dân áp dụng để vươn lên thoát nghèo, cải thiện kinh tế gia đình. Ưu điểm của mô hình này là dễ quản lý, chăm sóc, cá ít bệnh, thuận tiện trong việc thay nước và thu hoạch. Trên đây, Dr. Vet vừa cùng các bạn giải đáp mô hình nuôi cá trong bể xi măng theo công nghệ mới. Hy vọng rằng các bạn sẽ có thêm kiến thức bổ sung trong quá trình chăn nuôi thủy sản. Mọi thắc mắc hay tư vấn, các bạn có thể liên hệ đến số hotline 098 222 0717. Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ kênh Dr. Vet để có thêm nhiều kiến thức bổ ích trong quá trình nuôi thủy sản hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.